Hello mọi người, Cassie nè. Ai là công chúa trong cái nhà này, có thể là con không? Mấy Cassie công chúa. Cassie ở đây ngủ nha. Hello mọi người, cảm ơn mọi người vì đã click vào video của Lindsay ngày hôm nay. Năm học mới sắp đến, không biết là mọi người có thấy hồi hộp không? Đối với Lindsay thì ngày xưa lúc mà còn ngồi trên ghế nhà trường thì mỗi lần đến năm học mới giống như là xé nháp làm lại vậy. Mặc dù là bạn bè thầy cô vẫn vậy nhưng mà cảm giác của mình thấy mới lắm, thấy hào hứng và quyết tâm. Mặc dù là cái quyết tâm này hồi đầu năm rất là cao nhưng mà đến giữa năm bắt đầu nó đi xuống từ từ. Hy vọng là mọi người không giống Lindsay. Hồi còn đi học thì Lindsay không có make up nhiều, hồi đó còn nhỏ nên cũng không có khái niệm đánh phấn nữa. Nhưng mà Lindsay sẽ luôn luôn có bên mình một cây son, bởi vì chỉ cần có son thôi là gương mặt của mình sẽ trông xinh hơn rất là nhiều rồi. Hôm nay nhân dịp Back to School, Lindsay muốn giới thiệu với mọi người một dòng son vừa xinh, giá vừa yêu đến từ Hàn Quốc có tên là Sam You. Đây là Fluid Matte Lip Tint, là son kem lì có thiết kế thỏi rất đơn giản và cá tính. Vì môi của Lindsay dễ bị khô nên Lindsay không chuộng son lì và cũng ít khi khen son lì lắm. Nhưng cái son này chỉ cần một lần swatch lên môi là Lindsay bị thích luôn, bởi vì lúc đánh lên môi cảm giác như nó là son tint vậy. Lindsay tưởng là son tint bởi vì son nó lỏng và dễ đánh quá, nhưng một lúc sau thì son khô lại và trở nên lì hơn. Chất son của em này thì rất là mỏng và nhẹ nên đánh cả ngày trên môi thì không cảm giác bị nặng, nên là Lindsay nghĩ rất là thích hợp để đánh đi học hoặc đi làm. Độ bám của em này thì Lindsay thấy cũng tạm ổn, đánh lâu trong ngày thì sẽ phải dặm lại và khi ăn thì cũng sẽ trôi bớt đi. Thường có một điểm mà Lindsay không thích ở son lì là khi lên môi sẽ làm lộ vân môi. Môi của Lindsay mà bị lộ vân nữa thì trông sẽ rất là khô. Nhưng mà em này lên môi rất là căng và mướt hơn những loại son lì khác, nên là Lindsay mới tự tin làm cái swatch này. Ok, bây giờ chúng mình sẽ cùng xem 5 màu son mà Lindsay sẽ swatch ngày hôm nay nhé. Màu số 1 có tên là Burn Down, là một màu đỏ Bordeaux rất sang trọng và quý phái. Cũng là màu đầu tiên Lindsay chọn để sử dụng thử trong bộ sưu tập son lần này. Sao mà Lindsay mê cái màu đỏ Bordeaux quá đi. Nhìn thấy màu đỏ này Lindsay tưởng tượng ra cả một vườn hoa hồng. Đây là tông màu đỏ mà Lindsay nghĩ các bạn nữ ai yêu thích màu son đỏ cũng nên chọn cho mình một cây, vì màu này rất dễ để phối đồ mà cũng không kén da nữa. Màu số 2 có tên là Gorgeous Cocktail, là một màu đỏ cam nổi bật và quyến rũ, dành cho những cô nàng kiêu kỳ và thích sự cá tính. Đây chắc chắn là màu đỏ mà Lindsay sẽ vote cho những buổi hẹn hò, vì tone màu này không những khiến chúng mình nổi bật hơn mà còn thu hút được đối phương nữa. Nếu bạn nữ nào có crush ở trường hay ở công ty thì hãy nhanh chóng sở hữu màu son này ngay. Màu số 3 có tên là Winsome, là một màu cam hồng sáng, dành cho những cô nàng tinh nghịch, ngổ ngáo và năng động. Nói theo cách của Lindsay là màu son mà Nicki Minaj sẽ chọn. Nếu đánh nửa môi thì trông sẽ rất trẻ trung, còn đánh full môi thì sẽ vô cùng cá tính. Nhưng đánh kiểu nào thì em này trông cũng rất Barbie và nổi bật. Màu số 4 có tên là Dazzling Dew, là một màu cam cháy, vô cùng thích hợp để đánh vào dịp sắp tới luôn, vì cũng sắp bắt đầu sang thu rồi. Tone cam cháy này Lindsay thấy nghiêng về màu nâu nhiều hơn, nên sẽ rất phù hợp với những cô nàng yêu thích những gam màu trầm, thích sự lạnh lùng, cá tính và ngầu ngầu một chút. Ban đầu lúc swatch ra tay thì Lindsay không ấn tượng với màu này lắm, nhưng khi đánh lên môi rồi mới thấy màu này cũng rất sang trọng và cuốn hút không kém. Nếu bạn nào cảm thấy ba màu trước hơi chói thì có thể chọn tone màu này, trầm và dịu dàng hơn nhưng vẫn rất xinh đẹp. Và màu số 5 cũng là màu cuối cùng có tên là Get Near và là một màu đỏ mận, yêu kiều và gợi cảm. Cũng là màu mà Lindsay thích nhất trong bộ sưu tập lần này, và Lindsay tin rằng có rất nhiều cô gái cũng mê mẩn màu này giống Lindsay, vì đây là tone màu dành cho bọn cạp. Màu đỏ mận mang lại sự mê hoặc, quyến rũ nhưng pha một chút gì đó bí ẩn, ma mị khiến đối phương luôn muốn tìm hiểu. Không quá nổi bật nhưng vẫn thu hút ánh nhìn. Màu này lên môi tuy sẽ làm mình nhìn chững hơn một chút, nhưng từ đó cũng tỏa ra hương vị ngọt ngào và sự đằm thắm của một người phụ nữ. I can hear the
Ok, vậy là Lindsay đã swatch xong 5 màu son của ngày hôm nay. Nếu như mọi người thích màu nào nhất, hãy comment cho Lindsay biết với. Và tuần sau Lindsay có Q&A về Back to School, nên nếu mọi người có câu hỏi gì về trường lớp thì hãy đặt câu hỏi cho Lindsay và tuần sau Lindsay sẽ trả lời chúng. Nếu thích video này thì mọi người đừng quên tặng like cho Lindsay và đừng quên subscribe channel này và nhấn chuông kế bên để chúng mình gặp nhau thường xuyên hơn nhé. Yêu thương thiệt nhiều. Hẹn gặp lại mọi người tuần sau.